Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là Lý Hoa, khi bạn nhìn thấy những lời này, tôi đã chốt rồi. Nếu bạn không muốn giống tôi, vậy xin vui lòng tắt điện thoại ngay lập tức. Đi về theo đường cũ, hãy quên đi sự tò mò của bạn. Đừng nhìn xuống nữa. Cũng đừng đi tiếp. Tối nay tôi và bạn bè lên núi tìm kho báu. Ngọn núi này rất nổi tiếng. Truyền thuyết kể rằng có rất nhiều kho báu được cất giấu trong đó. Nhiều người đến. Mất tích, điên khùng. Không ai có thể trở về bình thường. Chính quyền địa phương buộc phải phong tỏa núi. Nơi này đã trở thành cấm địa. Buổi sáng bạn tôi Triệu Vĩ lấy ra một cái bản đồ kho báu cũ nát. Nói nó được đào lên từ đất của anh ta. Trên đó đánh dấu rõ ràng ngã tư đến kho báu. Còn có một số không hiểu, nhưng điểm cuối chúng ta đều có thể hiểu. Một cái giường kho báu lớn, vàng bên trong, dường như còn phát ra ánh sáng vàng quyến rũ. Mấy người lập tức đưa ra quyết định buổi chiều sẽ cùng Triệu Vĩ đi săn kho báu. Triệu Vĩ chia đầu lớn, còn lại ba chúng tôi chia đều. Bây giờ chúng tôi đã ở trên núi đã mấy tiếng đồng hồ rồi. Triệu Vĩ đẩy tôi một cái. Tiểu Trương nhìn cái gì vậy? Tìm được đâu cái điện thoại vậy? Hắn không nói hai lời đoạt điện thoại của tôi. Nhìn lại câu đầu tiên liền lập tức cười lớn. Nói về bí ẩn. Tiểu tử cậu sẽ không bị mấy câu nói này dọa sợ rồi đấy chứ? Sắc mặt tôi hơi khó coi. Mặc dù lòng can đảm của tôi nhỏ hơn một chút, nhưng cũng không muốn để bạn bè nhìn rõ. Tôi lấy điện thoại bỏ vào túi. Ngọn núi này có rất nhiều người mất tích. Cẩn thận một chút có gì không tốt. Lý Khải rụt rè, dứt một cây cỏ và nhét nó vào miệng. Những người đó điên vì không có bản đồ kho báu. Chúng ta có bản đồ, tất nhiên có thể tránh được những nguy hiểm đó. Tôi xem cái điện thoại chớp tiệt này, đó là những người không thể tìm thấy cố ý để lại. Tự mình không tìm thấy, cũng không muốn người khác tìm thấy. Triệu Vĩ bĩu môi. Tiểu Trương, nếu cậu sợ thì về đi. Dù sao bản đồ cũng viết rồi, kho báu bên trong sẽ không ít đâu. Cậu không thiếu tiền sao? Không phải cậu muốn cưới bạn gái sao? Nghèo cũng không sợ, còn sợ một cái điện thoại di động. Bạn gái, đúng, tôi muốn cưới Tống Thanh. Tôi đã có một cuộc tranh cãi lớn với cô ấy khi tôi trở về vào buổi trưa. Cô ấy không cho phép tôi đi theo lên núi tìm kho báu. Cô ấy cảm thấy nguy hiểm. Cô ấy nói không có tiền có thể từ từ tiết kiệm, nhà cũng có thể mua từ từ. Nhưng tôi không muốn cô ấy ra ngoài và bị chỉ trỏ. Nói bạn trai tìm kiếm là rác rưởi, một kẻ vô dụng. Cuối cùng chúng tôi chia tay. Nếu tôi biết chuyện gì xảy ra sau đó, tôi nhất định sẽ không vào núi. Tôi muốn gọi cho Tống Thanh để xin lỗi, nhưng sớm đã không có tín hiệu. Tôi lờ đãng theo họ đi tiếp. Họ nói đúng, không sợ nghèo, còn sợ gì nữa. Những người đó không có kho báu, nhưng chúng tôi có bản đồ kho báu. Những kho báu này thuộc về chúng ta. Tôi xoa tay. Nhiệt độ cảm thấy thấp hơn một chút so với vừa rồi. Có lẽ là ở vùng núi sâu. Sau một lúc, chúng tôi đến một ngã ba. Triệu Vĩ cười ha ha, chỉ vào bản đồ kho báu và nói, xem đi, ngã ba này đều được đánh dấu rõ ràng. Đi về tay phải. Lý Khải cầm đèn pin chụp một vòng về bên phải. Ngoại trừ cây cối và cỏ tối, không gì cả. Khoảnh khắc anh ấy lấy lại đèn pin, một cái bóng màu xám lóe lên. Xóa mắt. Không gì cả. Trong lòng tôi hơi căng thẳng. Lấy điện thoại ra tiếp tục nhìn lên. Có vẻ như cậu vẫn chưa kiểm soát được sự tò mò của mình. Đã vào núi rồi phải không? Vậy cũng không sao, miễn là anh làm theo lời tôi nói, chắc chắn sẽ sống sót. Chờ một chút, các bạn sẽ đi qua một ngã ba đường. Nhớ lời tôi, đi sang trái, đừng đi sang phải. Bên phải là một con đường chớt. Nhìn thấy cái này, tôi bước lên trước 2 bước, nắm lấy tay Triệu Vĩ dẫn đường. Đi sai rồi, chúng ta nên đi bên trái. Triệu Vĩ nghi ngờ cầm lấy bản đồ kho báu. Nhìn trái nhìn phải, đúng mà, sai đi bên đâu? Này là đúng rồi. Cậu xem người tên Lý Hoa này nói đi bên trái. Bên phải là đường chớt. Mấy người nhìn một cái, cười phá lên. Tiểu Trương, cậu thật là nhàn rỗi. Lý Hoa, cậu biết không, mà cậu tin anh ta, bản đồ kho báu là đồ cũ trong nhà Triệu Vĩ. Nếu anh muốn tin thì đi bên trái đi. Rồi mấy người tiếp tục đi tiếp. Còn nói sớm biết tôi rụt rè như vậy. Đừng đưa tôi đến đây. Tôi cắn răng và đi theo. Lạ thật, tại sao tôi lại tin vào chiếc điện thoại này? Có lẽ bản đồ kho báu là đúng. Tôi quyết tâm không đọc cái điện thoại đó nữa. Đi theo bản đồ kho báu. Nhiệt độ trên núi ngày càng thấp. Không biết đã đi được bao lâu, tôi không nhịn được, lại lấy điện thoại ra. Nếu anh đi bên trái thì không sao, con đường phía sau sẽ rất êm ái. Nhưng anh đi bên phải, dù sao tôi cũng không ra được. Vậy thì nói cho các bạn một cách đi. Hãy làm như tôi nói. Nếu không Đại La Thần Tiên đến cũng không cứu được ngươi. Chờ một chút,
các bạn sẽ đi qua một ngôi đình. Ngôi đình đó rất tệ. Trong đình có một bức tượng kỳ lạ. Đi bài bái, nhất định phải bái. Ngài sẽ ban phước cho các con. Đúng rồi, đừng phá hoại bức tượng vì nó đáng sợ. Tôi đã phá hủy một bức tượng khác. Kết cục thật thảm hại. Bạn không muốn biết. Đang chuẩn bị tiếp tục đọc, nghe thấy phía trước truyền đến tiếng ồn của mấy người. Mẹ kiếp, có một đình ở đây, mau đến nghỉ ngơi đi. Cái quái gì thế này? Sợ chết tôi rồi. Bình tĩnh, chỉ là một bức tượng đá thôi. Thằng khốn nào sửa cái này? Ở trong núi không có bệnh đều phải xuống bệnh. Tôi nhanh chóng đặt điện thoại xuống và chạy lên. Giống như trên điện thoại, ngôi đình rách nát. Đó không phải vấn đề. Vấn đề là bức tượng đá trong đình. Chỉ một cái nhìn thôi đã làm ra đầu tôi tê dại. Không khác gì quái vật trong phim. Nhìn lâu rồi, mắt hơi mờ. Như thể hắn có thể tấn công chúng ta bất cứ lúc nào. Có 3 bức tượng đá như vậy. 2 cái bên cạnh đã bị phá hủy một cái rồi. Tôn Thần không nói gì nhặt viên đá bên cạnh lên. Tôi muốn ném nó vào anh ta. Tôi nhanh chóng ngăn anh ta lại. Lý Khải quay lại nhìn về phía tôi đứng. Mặt anh ấy nghiêm túc. Chúng ta vào núi rồi, vẫn phải chú ý một chút. Đừng hỏi phá hủy những thứ này. Tôi đây không phải là sợ hãi người phía sau tới sao? Bên cạnh 2 cái đều bị vỡ. Cũng không thiếu cái này nữa. Ở cùng một ngôi đình với anh ấy, tôi vẫn còn sợ hãi. Mặc dù vậy, may sao cũng không tiếp tục động thủ. Tôi nhân cơ hội bái lại pho tượng quái vật này. Nhắm mắt cầu nguyện. Hãy chúc phúc cho chúng ta có được kho báu. Mở mắt lần nữa. Con quái vật dường như nhếch khóe miệng. Tôi lùi lại 2 bước. Khi chúng tôi vào, tượng đá này có đang cười không? Triệu Duy cắn một miếng xúc xích trên tay, lẩm bẩm nói, ai biết. Không chú ý chắc là trên mặt phải không? Sau khi nghỉ ngơi, chúng tôi tiếp tục lên đường. Tôi không nhịn được quay đầu nhìn về phía gian hàng. Kỳ lạ, hình như tượng đá nào đứng lên một chút. Tôi dụi mắt, lại xem cái kia tượng đá còn tốt ngồi xổm. Tôi lấy điện thoại ra, bạn có nghe theo lời của tôi bái tượng đá không? Bái rồi thì sẽ không sao đâu. Nếu không bái, vậy thì chọn chỗ thích nằm đi. Ít nhất có thể chết ở nơi mình chọn. Được rồi, bái tượng rồi thì tiếp tục xem đi. Đừng nghĩ tôi dài dòng. Tôi nói càng chi tiết, bạn càng có nhiều cơ hội sống sót. Đây cũng là cơ hội cuối cùng. Bạn có chắc là còn muốn đi xuống nữa không? Nếu bạn tiếp tục, hãy lật trang tiếp theo. Tôi lật một trang, xem ra bạn vẫn quyết định tiếp tục. Vẫn tốt chứ? Sẽ có đủ loại ảo giác âm thanh trên đường đi. Đừng quay lại, bất kể tiếng nói gì cũng đừng quay đầu lại. Nhân tiện, nếu bạn có bạn đồng hành, nhớ nhắc nhở họ đi qua đoạn này là được rồi. Tôi không kịp nhìn xuống, hét lên một câu với 3 người. Lát nữa nghe thấy tiếng gì cũng đừng quay đầu lại. Mấy người chiếu lệ em một tiếng. Biết rồi, biết rồi. Chúng ta đều là lớn lên trong núi. Có thể không biết sao, núi có một quy tắc. Lúc đi đêm nghe thấy có người gọi ngươi, đừng quay lại. Đặc biệt là núi cấm như này. Tiểu Trương, em sợ quá. Cơ thể tôi rùng mình một cái, cố gắng chống lại sự thôi thúc quay lại. Giọng nói này là do bạn gái tôi Tống Thanh phát ra. 3 người kia giống như không nghe thấy. Máy móc đi về phía trước, tôi nuốt nước miếng theo kịp. Tiểu Trương. Tôi vừa lặng lẽ theo dõi bạn. Bây giờ tôi thực sự hơi sợ. Bạn đến đây và kéo tôi được không? Tôi lo anh không vào núi mạo hiểm. Bạn yên tâm mang theo linh cảm trừ tà của bà ngoại đến rồi. Tiểu Trương, bạn để ý đến tôi được không? Giọng của Tống Thanh mang theo một chút khóc. Bạn gái phía sau dường như bị ngã, khóc sau lưng. Tiểu Trương, tôi đau quá. Chân tôi đau quá. Hình như là trẹo chân rồi, quay lại nhìn lại tôi đi. Tiểu Trương, tôi nắm chặt tay. Buộc bản thân không được quay đầu. Cô ấy không quay lại. Cô ấy sợ nhất chính là leo núi. Tôi nhớ lần cuối cùng chúng tôi cùng nhau leo núi. Cô ấy đi mỗi 2 bước liền làm nũng, muốn ta cõng cô ấy. Bây giờ chúng tôi đã đi được mấy tiếng đồng hồ rồi. Làm sao cô ấy có thể ngăn tôi lại được? Tôi nhắm mắt đi về phía trước. Đi qua đoạn đường này thì không sao đâu. Tiểu Trương, anh không cần tôi nữa phải không? Có phải anh không cần tôi nữa không? Sao lại phớt lờ tôi? Tại sao anh vẫn còn tức giận vào trưa nay? Có phải tôi nghe tim như dao cắt không? Không biết đã bao lâu, âm thanh phía sau dần dần nhỏ lại. Trên núi có sương mù, một mảnh trắng. 3 người phía trước cũng dần dần ẩn mình trong sương mù. Tôi dựa vào ánh sáng yếu ớt của đèn pin, xác định con đường phía trước. Tiểu Trương, cứu tôi với. Cứu tôi, giọng nói của Tôn Thần xuất hiện sau lưng tôi. Tôn Thần luôn đi phía trước. Đây là một con đường núi.
Làm sao có thể xuất hiện sau lưng tôi? Tiểu Trương, chúng ta là anh em. Cậu còn nhớ 4 người chúng ta đã từng kết bái qua nhau không? Anh thật sự muốn nhìn tôi chót sao? Tôi không để ý. Đi tiếp đi. Chẳng bao lâu nữa con đường này sẽ kết thúc. Một đoạn đường ngắn giống như đi một thế kỷ. Triệu Vĩ và Lý Khải đang hút thuốc phía trước. Đến rồi, tôi em một tiếng, nhìn bốn xung quanh. Không thấy bóng của Tôn Thần. Tim tôi đập thình thịch. Tôn Thần đâu? Chẳng lẽ vừa mới cầu cứu thật sự là Tôn Thần? Khi đang suy nghĩ, Tôn Thần nhảy từ đám cỏ phía sau ra. Nhìn thấy khuôn mặt trắng bệch của tôi. Cao đầu rồi, Tiểu Trương, cậu sao vậy? Mặt trông khó coi vậy, tôi vừa không nhịn được. Đi giải quyết một chút, tôi thở phào nhẹ nhõm. Thì ra vừa rồi thật sự là ảo giác nghe. Triệu Vi đạp tắt tàn thuốc, cầm bản đồ lên, nâng lên xem. Đến ngôi chùa Phật giáo hoang vắng, tôi nhìn theo ánh mắt hắn. Một ngôi đền đứng lặng lẽ dưới ánh trăng. Có vẻ hơi hại người. Tới đây, có nghĩa là chúng ta đã đi được gần một nửa rồi. Tôn Thần ngáp một cái. Chúng ta đi nghỉ ngơi một chút đi, tôi hơi mệt. Thể lực của cậu chỉ có vậy thôi sao? Bảo cậu nói ít đi, về nhà hay là luyện tập thêm đi. Tôn Thần là người giỏi nhất trong chúng ta. Bình thường chạy 2 bước đều sẽ mệt mỏi. Đến đền thờ, tôi nóng lòng muốn rút điện thoại ra. Cậu ấy bây giờ giống như đã trở thành bảo vật sống sót của tôi. Cậu có cứu mạng. Trải qua những ảo giác đó, còn sống không? Tôi sẽ chúc mừng anh trước. Những thứ này gọi là vật mê hồn, sẽ khiến bạn bị ảo giác. Người đầu tiên anh gặp là người bạn yêu nhất trong lòng. Đi qua đoạn đường này, bạn sẽ thấy những ngôi đền bỏ hoang. Vừa nghe lời tôi nói đúng không? Giờ tôi cần anh tiếp tục nghe lời tôi. Đừng nhìn, cứ đi đi. Đừng vào ngôi đền này. Tuyệt đối đừng. Khóe miệng tôi nhếch nhếch. Tôi hơi khó chịu. Đáng lẽ phải xem điện thoại trước khi vào miếu. Tôi lật một trang, theo thói quen của Lý Hoa. Vào chùa có thể có chút thay đổi. Nếu bạn vào chùa, nhìn thấy những gì tôi vừa nói cũng có một tia hy vọng. Lập tức đi thắp hương ở tiền sảnh. Thắp 3 nén và bái 3 bái. Cuối cùng quỳ xuống Phượng Hương sùng đạo. Đúng rồi, lần này mấy người bạn của ngươi đều phải kính hương. Nếu không ngôi đền sẽ là nơi chôn cất của bạn. Tôi rùng mình, lập tức chạy đến trước điện chính. Bật đèn tin ở phía trước tìm một lượt. Quả nhiên ở dưới đài nhìn một nắm hương. Tôi không chậm trễ, mở bật lửa và đốt 3 cây hương. Còn ở một bên chào hỏi 3 người nhanh đến bái hương. Không đi thì không ra được. Tiểu Trương, cậu điên rồi à? Hôm nay vừa vào núi thì anh đã điên rồi. Triệu Vĩ cầm lấy nước khoáng, chỉ muốn đến với hát tới chỗ của tôi. Tôi né tránh. Sau đó hét vào mặt Triệu Vĩ rằng anh bị điên phải không? Hát vào hương của tôi làm gì? Ăn no không có gì để làm. Trên điện thoại nói cần kính hương mới có thể ra ngoài. Tiểu Trương, tôi thấy người bị điên là anh phải không? Ngôi đền ở vùng hoang dã, anh dám thắp hương tùy tiện. Anh có thể thấy rõ rồi, cái quái gì trong ngôi chùa này vậy? Bùm một tiếng, bên ngoài tôi có một tia chớp. Tôi mới phát hiện ra, ngôi đền này cung phụng hoàn toàn không phải là tượng Phật. Tất cả đều là tượng đá quái vật. Họ nhắm mắt và nằm ngón tay như Phật ngồi ở vị trí cao, dường như đang chờ đợi sự cung phụng của mọi người. Tiểu Trương còn không mau tắt hương đi. Tôn Thần vỗ vỗ Triệu Vi đừng tức giận nữa. Tiểu Trương chắc chắn có lý do của anh ta. Tôi hoàn hồn lại, nhanh chóng dập tắt hương đó. Những bức tượng này thật kỳ lạ. Triệu Vĩ nói có lý. Không thể tùy tiện bái, nhưng trên đường đi, tôi đã làm theo ghi chú. Còn thuận lợi sống đến bây giờ. Đầu tôi rối tung lên. Đi thôi, tiếp tục lên đường. Đi tới cửa, khuôn mặt của Triệu Vĩ đột nhiên thay đổi. Hắn liều mạng đi về phía trước, nhưng lại đứng yên tại chỗ. Lý Khải cười đi lên, được rồi, đừng dọa người nữa. Đi thôi, để tôi không có dọa người. Không ra được đâu. Triệu Vĩ mặt đỏ bừng rồi. Tôi chạy qua, đưa tay chạm vào một bức tường không khí. Thật kỳ lạ. Chúng ta có thể nhìn thấy ánh trăng bên ngoài. Tôi thậm chí có thể nghe thấy tiếng lá xào xạc. Nhưng không ra được. Một tiếng động nhỏ vang lên từ phía sau. Tôi chậm rãi quay đầu. Không biết khi nào, những tượng đá ngồi kia đều đứng lên, đang nhìn chúng tôi. Máu của tôi lập tức đông lại, trong nháy mắt xông lên đầu. Tôn Thần thậm chí sắp ngất xỉu. Bức tượng đá lại di chuyển một chút. Chân phải của hắn tiến lên một bước, dẫm xuống bàn. Họ sắp xuống rồi. Đầu óc tôi quay cuồng. Ánh sáng lóe lên. Hương thơm. Nhanh đốt hương đi, nhanh đốt hương đi. Bây giờ chỉ có 2 chữ thắp hương. Tôi xông lên thắp 3 nén hương. Nhanh chóng bái 3 bái. Sau đó quỳ xuống và cắm vào lò hương ở bàn chính. Sau khi cắm xong 3 nén hương vào đỉnh,
như mới bỏ chân phải thu về. Mấy người cùng nhau, tranh nhau tiến lên thắp hương, 3 người họ học theo cách của tôi. Sau khi thờ xong cắm vào lưu hương, nhìn lên, những bức tượng đã trở lại như cũ. Giống như mọi thứ vừa rồi đều là ảo giác của chúng tôi. Tôi cố bước một bước về phía cửa. Lần này không ngăn cản tôi, dễ dàng đi ra ngoài. Chúng tôi ngầm hiểu không nói chuyện, tuyệt vọng mà chạy về phía trước cho đến khi không nhìn thấy đền thờ. Chúng tôi mới dám dừng lại thở hổn hển. Triệu Vĩ không liên tục nói Tiểu Trương. Tôi tin rồi, những gì trong điện thoại là đúng. Dưới ánh trăng tôi mở điện thoại. Sao rồi, có thơm không? Ngôi đền đó có đáng sợ không? Không giấu gì bạn. Trong ngôi đền đó chúng tôi đã mất vài người bạn. Tôi may mắn còn sống. Đã đến đây rồi, đừng nghĩ đến việc quay lại. Đường cũ không thể quay lại được nữa. Tất cả những gì bạn phải làm là tiếp tục đi xuống. Có lẽ các bạn là những người may mắn để có được kho báu thực sự. Không nói nhiều nữa, đoạn đường ra khỏi chùa tạm thời không có gì nguy hiểm. Không lâu nữa, các ngươi sẽ đến cái hang chứa kho báu. Tôi không thể giúp gì cho bạn khi chúng ta đến đó, bởi vì chúng tôi đã tìm kiếm toàn bộ hang động, đều không tìm thấy kho báu. Tôi nghĩ đây là một trò lừa đảo. Tất nhiên, các bạn sẽ nghi ngờ những gì tôi nói. Cho nên các người tự tính toán đi. Nhìn thấy điều này, mấy người chúng tôi đều im lặng. Trong không khí chỉ có tiếng hít thở của chúng tôi. Rời khỏi miệng phá vỡ sự im lặng. Vậy chúng ta còn phải tiếp tục đi không? Tôn Thần là người đầu tiên phản bác. Tất nhiên rồi, chúng ta đã đến đây rồi, sao không tiếp tục? Triệu Vĩ cũng gật đầu. Lý Hoa, không nói nữa sao? Trở về là không ra được. Chắc chắn chỉ có một cái khác từ bên kia hang động. Đổ xuống, Triệu Vĩ nhìn bản đồ kho báu trên tay. Trên bản đồ đã lên kế hoạch tuyến đường xuống núi rồi. Chúng tôi mới thở dài một hơi. Đến cũng đã đến rồi, ít nhất là đi xem không phải. Nói không chừng chỉ là họ đã bỏ lỡ chỗ của kho báu. Như đã nói trên điện thoại, không có gì khủng khiếp xảy ra trên đường đi. Chỉ là tôi cứ cảm thấy phía sau có người nhìn chằm chằm vào tôi. Quay đầu lại chẳng có gì. Đôi khi còn có thể nghe thấy tiếng gió sau lưng. Giống như có cái gì đó đang kích động. Âm thanh của đôi cánh. Có một lần tôi lặng lẽ trốn sau cây lớn nhìn ra ngoài. Vẫn không có gì, chỉ có đêm tối bất tận. Triệu Vĩ bảo tôi đừng hoang tưởng như vậy. Rừng núi sâu này có côn trùng, rắn, chim và thú gì là bình thường. Đi không lâu, chúng ta sẽ đến hang động nơi người ta nói rằng có kho báu ẩn giấu. Tôi nhìn thời gian, 2-3 tiếng nữa mặt trời sẽ ló dạng. Nghĩ đến mặt trời ấm áp, tôi có chút động lực. Triệu Vĩ cầm bản đồ kho báu. Theo lý thuyết, kho báu ở trong hang. Tại sao biểu tượng này vẫn còn bên trong? Xa hơn nữa thì không còn đường nữa. Nói rồi, anh ta khéo tay đặt cái hòm báu sơn vàng kia. Và nhãn hiệu màu đen phía trước anh ta là gì? Có thể là gợi ý không? Biểu tượng màu đen là một hình tam giác cong. Phía trước nhọn, phía sau có 2 khe cắm thẻ nổi bật, như cái gì đó. Tôi biết rồi, các cậu có thấy giống chìa khóa không? Đầu nhọn là đầu chìa khóa, rãnh phía sau là tay cầm. Tôn Thần hét lên. Chỉ vào bản đồ kho báu có chút run rẩy. Đúng, hình dạng này chắc chắn là chìa khóa. Triệu Vĩ đặt bức tranh lại với nhau, lập tức đồng ý với ý kiến của Tôn Thần. Nếu như theo lời của Tôn Thần, đây có thể là chìa khóa. Vị trí của bức tranh chìa khóa này chính xác là trong hang động này. Nghĩa là lấy chìa khóa để tìm ra kho báu thực sự nằm ở đâu. Đây cũng là nguyên nhân Lý Hoa không tìm được kho báu, bởi vì anh ta không lấy được chìa khóa. Đúng rồi, bây giờ tất cả đều đúng. Đây là tôi, bảo bối của chúng tôi. Anh ta thành kính cầm bản đồ kho báu. Trái tim tôi cũng bắt đầu đập. Trong đầu không kiểm soát được, muốn lấy được kho báu. Đổi thành ngày trước và sau, nghĩ xem tôi và Tống Thanh muốn mua loại nhà nào. Phải có một cái viện lớn. Chúng tôi sẽ trồng hoa và rau trong sân, nuôi thêm 2 con cá nữa, tiết kiệm một phần số tiền còn lại, lấy một phần. Hai chúng tôi đi du lịch, còn phải mua một chiếc xe nhỏ về nhà. Như vậy cha mẹ Tống Thanh sẽ không ngăn chúng tôi ở bên nhau. Đi thôi, Tiểu Trương, đừng cười khúc khích ở đó nữa. Đến đây, hang động đủ rộng. Vừa bước vào bên trong, một hơi thở cực kỳ lạnh lẽo xông vào mặt chúng tôi. Cả 4 chúng tôi đều nổi da gà. Bên trong màu đen như mực, cho dù có đèn pin cũng nhìn không rõ lắm. Dường như có nước cứ tích tắc. Đi lâu lắm rồi, một cái thối giữa vẫn còn, với mùi máu bay vào mũi. Tôi bịt mũi lại. Mùi gì vậy? Có mùi như xác chết thối giữa. Có thể là động vật lớn nào đó. Nhưng chúng ta đều biết, rất có thể là thi thể của những người săn kho báu đó. Càng đi vào, hơi thở càng nồng. Đột nhiên Triệu Vĩ dừng lại.
tay chỉ vào bản đồ hơi run. Yết hầu của anh ấy lên xuống, viên đá lớn này là nơi để vẽ chìa khóa. Chìa khóa hẳn là ở quanh đây rồi. Đèn pin của anh ấy chiếu lên trên tảng đá lớn phía trước, đập ngay vào mắt, là một cái xác thối rữa không nhìn rõ mặt. Triệu Vĩ mắng một tiếng, sợ hãi lùi lại vài bước. Tôi đột nhiên phát hiện, trong tay hắn giống như đang cầm một cây bút. Cơ thể tôi hơi cứng. Ba người theo ánh mắt của tôi cũng phát hiện ra. Đây không phải là Lý Hoa đấy chứ. Chúng tôi tiến lên kiểm tra một chút. Nhìn thấy một quyển sổ khác, viết là Lý Hoa. Chúng tôi im lặng, anh ấy không ngờ chìa khóa quan trọng nhất gần tảng đá nơi anh ta chết. Mấy người chúng tôi chân thành cảm ơn thi thể của anh ta. Lật trên đất, tôi lấy áo khoác trong túi ra và đặt lên xác anh ta. Bình an rời đi nhà Lý Hoa, cảm ơn anh đã ghi chú. Sau đó chúng tôi lục lọi khắp nơi, tìm quanh tảng đá. Không thấy chìa khóa ở đâu. Khi sắp nản lòng, cuối cùng cũng tìm được rồi. Chìa khóa được giấu trong một cái lỗ nhỏ trên đá. Một chiếc chìa khóa bằng đá, cùng với đá hoàn toàn hợp nhất thành một. Nếu không biết trước có chìa khóa, thật sự không thể tìm thấy. Bốn người chúng tôi vừa khóc vừa cười, cả người dường như lại tràn đầy sức mạnh. Một vài giờ mệt mỏi bị cuốn trôi. Xuất phát, rất nhanh, chúng tôi đã đến phần sâu nhất của hang động. Bên trong là một không gian tròn lớn. Điều khiến tôi cảm thấy hơi lạ là trên đường đi, ngoại trừ thi thể của Lý Hoa, không thấy thi thể nhà thám hiểm nào khác. Cảnh tượng xương trắng đầy sàn nhà trong trí tưởng tượng của tôi cũng không xuất hiện. Có lẽ Lý Hoa là nhà thám hiểm cuối cùng vào. Chiến thắng ở ngay trước mắt, cũng không cần phải lo lắng về những chi tiết này. Nhân tiện, còn có ghi chú điện thoại di động, xem cuối cùng Lý Hoa có nói gì không. Các bạn đã đến Sơn Động chưa? Tôi thực sự không thể giúp bạn nữa. Bạn bè của tôi đã chết hết rồi. Chỉ có tôi đến cái hang này. Nhưng tôi đã hết thức ăn và nước uống. Tôi không biết còn bao lâu nữa. Kho báu ở đâu? Tại sao không có gì? Đêm nay Mực có chút mơ hồ không rõ. Dường như đã thấm đẫm nước mắt. Không có gì, chẳng có cái gì cả. Không gì cả. Sao không tìm thấy? Tại sao? Lối ra cũng không tìm thấy. Tôi muốn ra ngoài. Tôi muốn ra ngoài. Mấy trang sau phông chữ của Lý Hoa bắt đầu bị lệch. Thậm chí có chút không nhìn rõ viết cái gì. Cuối cùng toàn trang viết không tìm thấy 3 chữ. Tôi cảm thấy buồn. Im lặng tắt điện thoại bỏ vào túi. Tôi quyết định tìm gia đình anh ta bằng điện thoại của anh ta. Tôi sẽ lấy một nửa số tiền tôi có, chia cho gia đình của Lý Hoa. Tìm thấy rồi, Triệu Vĩ hét lên một câu. Trong hang động trống rỗng có chút hại người. Tôi bật đèn pin chạy tới. Triệu Vĩ cầm một viên đá trên tay. Trong rãnh bên trong, hiển thị các lỗ phù hợp với chìa khóa. Kho báu, chúng ta đến đây. Triệu Vĩ thì thầm một câu. Cầm lấy chìa khóa đá cẩn thận cắm vào lỗ khóa. Với âm thanh nhấp lớn, mặt đất ở giữa hang bắt đầu rung chuyển. Nhưng từ từ di chuyển lên, không phải cái dương mà chúng ta tưởng tượng, mà là một bức tượng đá khổng lồ. Một cái bàn nhỏ mọc lên giữa anh ta. Trên bàn trống rỗng, mấy người chúng tôi nhìn nhau một cái, sắc mặt đều xấu xí muốn chết. Sẽ không bị lừa chứ? Tôn Thần cầm một đấm bên cạnh bàn. Hắn đột nhiên sửng sốt. Chờ đã, còn 3 rãnh nữa. Hình như phát hành cái gì đó. Chúng tôi nhìn theo tầm nhìn của anh ấy. Bên cái bàn ở giữa, thực sự có 3 rãnh tròn. 3 rãnh được kết nối với nhau bằng mương, cuối cùng dẫn đến chính giữa bàn. Có cần 3 thứ đó không? Kho báu thực sự sẽ ra khỏi bàn. Mấy người chúng ta bắt đầu hành động. Mang theo được, tất cả những gì có thể cầm được đều để lên hết lần này đến lần khác. Vô dụng, vô dụng. Chúng ta suy đồi ngồi trên mặt đất. Sự tuyệt vọng lan tràn trong hang động tối tăm. Nhưng không ai đề nghị rời đi. Tôi không khỏi lại nghĩ đến bạn gái Tống Thanh. Giờ cô ấy đang làm gì vậy? Vẫn còn giận chứ? Ngủ ngon không? Nhất định phải có cách khác. Tôn Thần đứng dậy và bắt đầu kiểm tra từng tấc trong hang động. Cuối cùng đứng sau một bức tượng đá. Giọng anh ta có vẻ hơi run. Tôi nghĩ tôi đã tìm ra cách rồi. Lý Khải là người đầu tiên đứng dậy kiểm tra. Tôn Thần, anh đang làm gì vậy? Lý Khải trực tiếp rút khí lạnh, nỗi đau trong giọng nói. Tôi và Triệu Vĩ vội vàng mang theo đèn pin đi qua. Chỉ thấy Tôn Trần, trong tay không biết khi nào có thêm một con dao. Con dao này đang cắm vào bụng dưới của Lý Khải. Biểu cảm ma của anh ta rất ác ý, mỉm cười trước khi chúng ta kịp phản ứng. Rút dao ra điên rồi, thường đâm vào người Lý Khải. Chốt đi, chốt đi. Tôi và Triệu Khải một mình một bên kéo Tôn Thần điên cuồng. Cậu điên rồi, đèn pin lặng lẽ chiếu sau bức tượng đá. Có một số mẫu được vẽ ở đó. Trái tim tôi trùng xuống, trên đó vẽ những gì cần đặt trong rãnh.
3 cái đầu. Tôn Thần ngẩng đầu lên cười ha ha. Thấy chưa? Các anh thấy rồi chứ? Cho nên đừng trách tôi, tất cả các bạn đều là anh em của tôi. Đưa đầu cho tôi. Lý Khải nằm trên mặt đất co giật mấy lần không nhúc nhích nữa. Tôn Thần bị hai chúng tôi trói lại. Triệu Vĩ ngồi bên cạnh châm một điếu thuốc. Một lát sau hắn mắng một câu. Sau đó đứng dậy cầm dao lên, đi về phía thi thể của Lý Khải. Triệu Vĩ, anh đang muốn làm gì vậy? Mẹ kiếp, Lý Khải chết rồi, phải không? Làm thế nào để biết bức tranh nói thật hay giả? Tôn Thần ha ha cười phá lên. Tôi tưởng thanh cao như thế nào, kết quả còn dữ dội hơn cả tôi. Tôi đứng ở một bên góc, giữ điện thoại trong tay. Cả hai đều điên. Đầu của Lý Khải được đặt trong một trong những rãnh đó. Cái rãnh kêu một tiếng. Máu lập tức lấp đầy một trong những rãnh đó. Sau đó cuộc đời của tượng đá cũng là... Triệu Vĩ cười vỗ tay, thật sự. Câu nói đó vẽ là thật. Chỉ cần có 3 cái đầu mới. Vậy thì có thể lấy được kho báu. Sau đó anh ta cầm dao đi về phía Tôn Thần. Tôn Thần bắt đầu hét lên đừng rớt tôi. Vĩ ca, đừng rớt tôi. Tôi cầm điện thoại nhìn chằm chằm. Có một khe hở trên tường. Khi nâng lên cao, trên tường đồng thời có một khe hở. Đó là lối ra. Tôi muốn ra ngoài, tôi muốn ra ngoài. Bây giờ trong lòng tôi chỉ có một ý nghĩ này. Chính là ra ngoài. Cái dương kho báu rách nát gì, tôi không muốn cái gì nữa. Tôi không muốn bó đầu vào đó để mở dương kho báu cho họ. Tôi cũng không muốn rớt huynh đệ của mình. Chỉ có một lối ra khỏi đây. Tôn Thần không biết từ khi nào đang mở dây, hai người đánh nhau với nhau, tận dụng cơ hội để chạy ra khỏi khe hở. Tôi không biết chạy bao lâu, cho đến khi trời sáng, hai mắt đen ngòm. Thức dậy lần nữa, tôi đến viện dưỡng lão. Tôi biết viện dưỡng lão này, những người điên ra khỏi núi đều bị nhốt vào. Bên gối còn có điện thoại của Lý Hoa. Tôi đã ở viện dưỡng lão 3 ngày. 3 ngày nay Tống Thanh đều không đến thăm tôi. Tôi gọi cho cô ấy cũng là máy bận. Bởi vì có lẽ cô ấy đã bơ lắc tôi rồi. Có lẽ Tống Thanh quá thất vọng về tôi. Tôi ra ngoài, tôi sẽ xin lỗi cô ấy. Nhưng cô ấy sẽ tha thứ cho tôi chứ. Bố mẹ tôi cũng không đến thăm tôi. Nhưng điều này được mong đợi. Họ vô dĩ ghét tôi. Ước gì chưa từng có đứa con trai này. Lúc ăn trưa, tôi đã gặp một gã điên đã trốn thoát trước đó. Hắn đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tiểu Trương, người nghĩ người thật sự có thể đi ra ngoài sao? Tôi giật mình. Sao hắn biết tên tôi? Tôi uống một ngụm nước lớn mới bình tĩnh lại. Từ ngày này, tôi phát hiện có gì đó không ổn. Sao cảnh sát không tìm tôi? Tại sao điện thoại không bao giờ gọi được? Tại sao tất cả các y tá, tất cả đều nhìn trộm tôi? Tại sao tất cả bệnh nhân đều biết tên tôi? Nửa đêm trong khi mọi người đang ngủ, trốn ra khỏi viện dưỡng lão, không bị cản trở trên đường đi. Khoảnh khắc bước ra khỏi cửa, tôi vui mừng, trán đột nhiên đau đớn. Tôi chạm vào, chạm thấy sự ấm nóng của máu. Tôi mở mắt ra, bước vào mắt là bóng tối quen thuộc. Bốn phía vẫn còn tiếng nước tích tắc. Tôi sờ sờ phía trước là tảng đá lạnh lẽo. Tôi như rơi xuống hầm băng, tôi chưa bao giờ trốn thoát. Bên tai truyền đến tiếng hai người đánh nhau. Tôi nhớ ra rồi, tôi muốn trốn thoát trong lúc hai người đánh nhau. Kết quả vừa chạy đến chỗ khe hở, khe núi khép lại. Tôi đột ngột va vào nó, bất tỉnh và ngất đi. Đúng vậy, hang động này không bao giờ muốn chúng tôi ra ngoài. Tôi vô năng đập vào vách núi hết lần này đến lần khác, cho đến khi nắm tay đẫm máu. Sao tôi có thể không ra ngoài? Còn có Tống Khanh đợi tôi bên ngoài. Đột nhiên tôi nghĩ ra một khả năng. Có lẽ phải chọn lấy dương kho báu mới có thể ra ngoài. Đúng vậy, lấy dương kho báu nhất định có thể đi ra ngoài, nhất định có thể. Tôi ném điện thoại trong tay xuống, lấy ra cái xẻng trong túi, từng bước đi về phía hai người. Lúc này Tôn Thần bị Triệu Vĩ giải quyết. Hắn dính đầy máu, hướng về phía tôi. Tiểu Trương, anh biết đấy, tôi nợ rất nhiều tiền. Nếu không có kho báu, bọn đòi nợ sẽ giết tôi. Coi như huynh đệ nợ anh lần này được không? Đến lúc đó tôi sẽ lấy một nửa số tiền cho Tống Thanh. Không phải cô ấy là người anh quan tâm nhất sao? Tôi thề sẽ giữ cho anh ta không lo lắng về thức ăn và quần áo. Tôi cười lạnh lùng. Tôi quan tâm nhất đến Tống Thanh, vậy tại sao tôi không tự lấy dương kho báu ở cùng với cô ấy? Triệu Vi hướng bên cạnh thở một miếng. Tiểu Trương, cậu nói như vậy là không có ý gì chứ? Anh không đánh lại được tôi đâu. Ngươi muốn tự nguyện chết, tôi còn có thể cho Tống Thanh tiền. Anh cứ ép tôi phải ra tay, vậy tôi ra ngoài cũng sẽ không cho cô ấy một xu nào. Tôi cúi đầu nhìn máu trên mặt đất mà không nói gì. Triệu Vĩ là mấy người chúng ta va chạm, cũng là giỏi đánh nhất. Hắn từng là nhân viên bán hàng cho vay nặng lãi. Vậy thì sao? Hắn bị thương, mặc dù hắn ta luôn che giấu, tôi vẫn phát hiện ra. Lưng anh ta chắc đã bị dính máu rồi. Trên thực tế, không quan trọng anh có gửi tiền hay không.
Tôi đã mua bảo hiểm tai nạn 2 năm trước người nhận là cô ấy. Tôi chốt rồi, cô ấy có thể kiếm được rất nhiều tiền. Triệu Vĩ cắn chặt răng. Mắng một câu, đầy mê nhà anh, đúng là một đứa chỉ biết yêu đương. Nếu đã như vậy, anh có thể giúp huynh đệ một lần nữa không? Dù sao anh chốt rồi, Tống Thành cũng có thể lấy bảo hiểm. Tôi cười. Nhưng tôi muốn ra đi cùng cô ấy. Sau đó Triệu Vĩ rất dễ dàng bị tôi giải quyết. Tôi không ngờ anh ta bị thương nặng như vậy. Tôi bình tĩnh ngồi trên mặt đất, nghỉ ngơi một chút rồi bắt đầu làm việc. Tôi đang cầm một cái đâu, đặt nó vào rãnh còn lại. Rắc rắc một tiếng, tượng đá bắt đầu rung động. Máu tích tụ và thấm vào một điểm. Sau đó, một cái dương kho báu từ từ nhô lên từ giữa cái bàn. Tôi nuốt nước miếng. Toàn thân vì kích động mà có chút run rẩy. Cuối cùng cũng nhận được chưa? Khóa của hộp kho báu bật ra rồi. Tôi dường như có thể nhìn thấy ánh sáng vàng bên trong. Có thể nhìn thấy đống vàng. Tôi cứng đờ. Đưa tay về phía dương kho báu. Tôi đã nghĩ rồi, kho báu có lẽ là đặt trên đá không lấy đi được. Nhưng không sao. Tôi có ba lô, có thể chứa rất nhiều vàng. Bên trong trống rỗng. Không trống rỗng. Có một bức tượng đá nhỏ. Tôi điên cuồng và cho tay vào dương kho báu. Sờ rồi sờ, sao không có gì? Con quái vật tượng đá trong dương kho báu đột nhiên động đậy. Tôi ngồi trên mặt đất, hai chân mềm nhũn. Tôi bỏ đi lấy điện thoại. Đây là cọng rơm cứu mạng cuối cùng của tôi. Tôi lật điên cuồng, mong đợi những gì phía trên có thể cho tôi biết. Nhật ký trên điện thoại đang điên cuồng tiêu tan, cuối cùng thành một khoảng trống. Rồi lại viết: tất cả đều là giả, mọi thứ đều là giả. Đồ ngốc, anh bị lừa rồi. Không thể nào. Điện thoại lắc hai cái biến thành quái vật. Tôi đã khóc. Tìm kiếm bản đồ kho báu đó. Bản đồ kho báu là đồ cũ của nhà Triệu Vi, nhất định là thật. Chắc là khi ngón tay vừa chạm vào bản đồ kho báu, hắn động một cái và bù một tiếng, dây trong đầu bị đứt rồi. Tôi nằm trên mặt đất vừa khóc vừa cười. Giả đều là giả. Tất cả đây là trò lừa đảo của những người thợ đá này. Mọi thứ đều là giả. Trong sơn động vang lên tiếng cười giòn giã. Lúc này tôi mới nhìn thấy những đôi mắt đỏ ngầu trên đỉnh động. Đó là mắt của một con ma đá, luôn tích tắc cũng không phải là nước chảy, mà là âm thanh của miệng họ nhỏ giọt xuống đất. Ăn nó đi, nhanh ăn nó đi. Đầu tôi quay cuồng, trước mắt mờ không rõ. Nỗi đau toàn thân kích thích các giác quan của tôi. Trong cơn hoảng loạn, tôi dường như đã trở lại trưa hôm qua. Mặt cô ấy đỏ bừng, như một con mèo hung dữ. Tôi quay người chuẩn bị rời đi. Cô ấy chạy tới và ôm lấy tôi, nước mắt làm ướt mắt. Tiểu Trương, em không muốn anh mạo hiểm. Tìm kho báu gì, miễn là chúng ta ở bên nhau. Tiền có thể tiết kiệm từ từ, nhà cũng có thể mua từ từ. Em không quan tâm, em chỉ muốn ở bên anh. Tôi im lặng đứng rất lâu. Cuối cùng tôi bẻ tay cô ấy ra và bước ra khỏi cửa, không bao giờ nhìn lại. Tôi nghĩ điều tôi hối hận nhất có phải là đã bước vào ngọn núi này không, mà là trưa hôm nay tôi đã không nói chuyện với cô ấy, không nói lời tạm biệt với cô ấy, không quay đầu lại nhìn cô ấy. Tôi là Lý Hoa. Khi bạn nhìn thấy những lời này, tôi đã chốt rồi. Tiểu Trương nhìn cái gì vậy? Anh tìm cái điện thoại này ở đâu? Ngọn núi này có rất nhiều người mất tích. Cẩn thận một chút có gì không tốt. Nhìn lối đi này đều được đánh dấu rõ ràng. Lạ thật. Tại sao tôi lại tin vào chiếc điện thoại này? Có lẽ bản đồ kho báu là đúng.